Chào mừng quý nhà đầu tư đang quay trở lại với chương trình Mastock Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam thực hiện. Và hôm nay, Phan Trắng rất vui khi được đồng hành cùng với quý nhà đầu tư trong phiên sáng thứ hai, ngày 12 tháng 1 năm 2026. Và mở đầu chương trình thì mời quý vị cùng theo dõi video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề Nghị quyết 79 và động lực mới cho thị trường thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam. Dạ, xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, thì tuần giao dịch 2026 đầu tiên đã khép lại. Chúng ta có rất là nhiều thông tin vĩ mô quan trọng và nổi bật trong đó là Nghị quyết 79 của Bộ Chính trị về kinh tế nhà nước. Và không biết rằng thì chị Hòa hôm nay có mang đến những cái tóm tắt nào của nghị quyết cũng như là những điểm nhấn nào mà nhà đầu tư cần lưu ý trong Nghị quyết 79 không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì trong tuần vừa qua vào ngày 8 tháng 1 thì Bộ Chính trị đã ban hành Nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước. Thì trước tiên chúng ta cần hiểu về khái niệm và nền tảng thế nào là nền kinh tế nhà nước. Thì khái niệm về nền kinh tế nhà nước trong Nghị quyết 79 thì định nghĩa là nền kinh tế nhà nước là thành phần đặc biệt quan trọng của nền kinh tế thị trường. Trong đó thì nền tảng của kinh tế nhà nước là bao gồm, chúng ta cần hiểu là kinh tế nhà nước không chỉ hiểu trong các phạm vi hẹp, đó là chỉ là những các doanh nghiệp nhà nước, mà nó bao gồm rộng hơn, đó là tất cả các nguồn lực mà nhà nước nắm giữ, quản lý và chi phối, bao gồm thứ nhất là đất đai, tài nguyên khoáng sản, cũng như là tài nguyên nước, vùng biển, vùng trời và không gian ngầm. Và thứ hai đó là các công trình kết cấu hạ tầng do nhà nước xây dựng, đầu tư. Và thứ ba đó là ngân sách nhà nước cũng như là dự trữ quốc gia và các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách. Và thứ tư đó là các doanh nghiệp nhà nước mà chúng ta cũng không biết, và tổ chức tín dụng nhà nước và vốn nhà nước tại doanh nghiệp mà nhà nước nắm giữ từ 50% vốn điều lệ trở xuống. Và thứ năm đó là đơn vị sự nghiệp công lập. Thế thì vì sao mà nghị quyết này ra đời vào tại thời điểm này? Thì chúng ta biết rằng là trong thời gian vừa qua thì kinh tế nhà nước luôn giữ cái vai trò là chủ đạo và thực hiện tốt cái chức năng về định hướng cũng như là dẫn dắt và điều tiết hoạt động kinh tế. Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì vẫn còn một số cái hạn chế. Ví dụ như là về các chính sách pháp luật về kinh tế nhà nước vẫn chưa theo kịp được thực tiễn phát triển của nền kinh tế thị trường. Và trong đó và ngoài ra thì việc quản lý và khai thác cũng như là sử dụng nhiều cái nguồn lực và tài sản của nhà nước thì cũng chưa thực sự là có hiệu quả. Do vậy nhằm phát huy hơn nữa vai trò của kinh tế nhà nước trong thời gian sắp tới, bên cạnh là chú trọng việc phát triển kinh tế tư nhân là cái động lực tăng trưởng kinh tế, thì kinh tế nhà nước được xác định là thành phần quan trọng của nền kinh tế và giữ vai trò dẫn dắt trong thời gian sắp tới. Và trong Nghị quyết 79 thì cũng nêu rõ cái mục tiêu chung là đến năm 2030 thì phấn đấu nước ta trở thành nước đang phát triển có công nghiệp hiện đại cũng như là thu nhập trung bình cao, và tầm nhìn 2045 là trở thành nước phát triển và thu nhập cao. Thì trong nội dung của Nghị quyết 79 cũng nêu rõ mục tiêu cụ thể đến năm 2030 là bao gồm những cái thành phần nền tảng của nền kinh tế nhà nước. Thì chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái mục tiêu cụ thể đối với mỗi cái thành phần của nền tảng kinh tế nhà nước. Thứ nhất là về đất đai, tài nguyên, thì đây là cái nguồn lực rất là quan trọng trong kinh tế nhà nước, thì mục tiêu là phải quản lý, khai thác, huy động và sử dụng hiệu quả hơn nữa. Và thứ hai là về tài sản kết cấu hạ tầng, thì mục tiêu là phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng chiến lược đồng bộ và hiện đại trong thời gian sắp tới. Chúng ta thấy rằng là trong thời gian vừa qua cũng như là trong thời gian sắp tới thì hàng loạt các dự án hạ tầng cũng như là các dự án trọng điểm được đẩy mạnh hơn, và trong đó thì nguồn vốn của nhà nước cũng đóng vai trò dẫn dắt. Mà muốn được triển khai các kế hoạch đầu tư hạ tầng thì chúng ta cần phải có nguồn vốn. Do vậy là cái mục tiêu về trong cái Nghị quyết 79 cũng quy định về những cái mục tiêu về ngân sách nhà nước cũng như là dự trữ. Thì những cái mục tiêu cho đến năm 2030 thì có một số cái mục tiêu chính như là
tỷ lệ huy động nguồn ngân sách trong giai đoạn 2026-2030 là chiếm khoảng 18% GDP. Và tỷ lệ bội chi ngân sách là khoảng 5% GDP, cũng như là mục tiêu nợ công không quá 60% GDP. Trong đó thì chúng ta nâng tỷ trọng chi đầu tư lên và giảm cái tỷ trọng chi thường xuyên so với giai đoạn trước đó. Thì cái việc mà giảm cái tỷ trọng chi thường xuyên so với giai đoạn trước đó thì một phần cũng nhờ vào cái việc tinh gọn bộ máy nhà nước trong thời gian vừa qua. Còn về đối với mục tiêu của doanh nghiệp nhà nước thì chúng ta trong nghị quyết 79 thì nêu cái mục tiêu là phấn đấu đến năm 2030 thì có 50 doanh nghiệp nhà nước sẽ vào nhóm 500 doanh nghiệp lớn nhất Đông Nam Á, và thứ hai đó là từ 1 cho tới 3 doanh nghiệp nhà nước sẽ vào nhóm 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới. Thì chúng ta biết rằng là top 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới thì những cái doanh thu của các doanh nghiệp này thì lên đến là hàng chục tỷ USD. Và cái danh sách mà 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới thì có doanh thu trong năm 2024 là nói chung là tùy vào từng năm, thì khoảng đâu đó con số là 30 tỷ đô. 30 tỷ đô đó là con số thấp nhất. Và cái mục tiêu thứ ba đó là mục tiêu về 100% doanh nghiệp nhà nước sẽ thực hiện việc quản trị doanh nghiệp trên nền tảng số. Và đặc biệt đó là cái mục tiêu mà 100% tập đoàn kinh tế cũng như là các công ty nhà nước áp dụng nguyên tắc quản trị của OECD. Thì cái nguyên tắc quản trị của OECD đó là cái nguyên tắc quản trị doanh nghiệp của Tổ chức Hợp tác Phát triển Kinh tế. Thì điều này nó giúp nâng cao hơn cái tính minh bạch cũng như là cái trách nhiệm giải trình và hiệu quả sử dụng vốn nhà nước và nâng cao cái hiệu quả sử dụng vốn của nhà nước. Thì do vậy á, khi mà cái rủi ro quản trị giảm xuống thì cái việc mà định giá lại sẽ được định giá lại cao hơn, và từ đó có thể thu hút thêm về dòng vốn cho các doanh nghiệp này. Còn mục tiêu đối với tổ chức tín dụng nhà nước thì trong nghị quyết 79 cũng ghi rõ là mục tiêu là đến năm 2030 thì có phấn đấu có ít nhất là 3 ngân hàng thương mại nhà nước thuộc nhóm 100 ngân hàng lớn nhất khu vực châu Á và tổng tài sản. Thì chúng ta biết rằng là 3 ngân hàng thương mại nhà nước mà niêm yết đó là Vietinbank, Vietcombank và BIDV. Và cái mục tiêu thứ hai là phát triển 4 ngân hàng thương mại nhà nước đi đầu và tiên phong về công nghệ. Và để thực hiện được những cái nhiệm vụ và những cái giải pháp và những cái thì trong cái nghị quyết 79 cũng nêu ra những cái nhiệm vụ và giải pháp cụ thể. Thì như chúng ta quan sát trên hình thì chúng ta thấy rằng là có rất là nhiều cái giải pháp đối với từng cái nền tảng của nền kinh tế nhà nước. Thì Hòa xin phép được chia sẻ là về những cái nhiệm vụ cũng như là cái giải pháp cụ thể đối với một số cái khía cạnh mà liên quan và nhà đầu tư quan tâm tới thị trường. Thì thứ nhất là về đất đai và tài nguyên, rồi kết cấu hạ tầng nè, cũng như là về nhiệm vụ giải pháp về doanh nghiệp nhà nước, cũng như là về các tổ chức tín dụng nhà nước. Thì chúng ta thấy rằng là đối với cái nhiệm vụ và giải pháp cụ thể thì đối với đất đai và tài nguyên thì nhiệm vụ và giải pháp cụ thể thì là hoàn thiện pháp luật cũng như là phân cấp phân quyền hơn nữa trong quản lý. Còn đối với kết cấu hạ tầng thì đặc biệt đó là cái điểm đặc biệt đó là khuyến khích mở rộng áp dụng hợp tác đầu tư theo hình thức công tư, tức là PPP. Điều đó sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các dự án hạ tầng trong thời gian sắp tới. Và thứ ba là những cái nhiệm vụ và giải pháp cụ thể đối với doanh nghiệp nhà nước, đó là doanh nghiệp nhà nước vẫn sẽ đóng vai trò dẫn dắt và tập trung vào các lĩnh vực then chốt như là năng lượng, logistics, tài chính ngân hàng, khoa học công nghệ cũng như là hạ tầng số. Thì trong đó điểm nhấn mạnh đó là tiếp tục thực hiện cái lộ trình cổ phần hóa để nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp. Còn đối với cái nhiệm vụ và giải pháp cụ thể đối với cái tổ chức tín dụng nhà nước thì điểm đặc biệt đó là chúng ta sẽ là cái nhiệm vụ là nâng cao cái năng lực quản trị rủi ro, cũng như là đặc biệt đó là sẽ tiếp tục tăng vốn điều lệ cho các ngân hàng thương mại nhà nước để nâng cao năng lực tài chính. Thì Hà xin tóm lại đó là cái nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước kỳ vọng là sẽ giải phóng và khơi thông cái nguồn lực nhà nước, và đây là một cái tín hiệu tích cực cho cái kế hoạch phát triển kinh tế trong trung và dài hạn của Việt Nam, và giúp nâng cao cái hiệu quả của doanh nghiệp nhà nước, và đồng thời là
thúc đẩy cái lộ trình thoái vốn cũng như là cổ phần hóa của doanh nghiệp nhà nước trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn phần chia sẻ rất là chi tiết cũng như là chuyên sâu về nghị quyết nhà nước, nghị quyết về doanh nghiệp nhà nước để cho quý nhà đầu tư có thể tìm hiểu cũng như là có một cái góc nhìn về đầy đủ về nghị quyết nhà nước. Nhưng mà bên cạnh đó thì khi mà nghị quyết này ra thì có lẽ là tất cả chúng ta là những quý nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán cũng đã có một cái niềm tin là doanh nghiệp nhà nước sẽ phát triển mạnh. Khi mà dòng tiền ồ ạt đổ vào những doanh nghiệp có gốc nhà nước trên sàn chứng khoán thì điều này nó làm cho thị trường tuần trước đã có một cái mức tăng rất là ấn tượng, là tăng gần 5% so với tuần trước đó. Thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái đà tăng của thị trường tuần này, cũng như là những dòng tiền nào thì những dòng tiền nó sẽ chọn những nhóm ngành nào hả chị? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì trong tuần qua thì điểm sáng nhất của thị trường trong tuần qua đó đến từ việc thanh khoản thị trường được cải thiện. Thì với cái giá trị giao dịch bình quân là 30,2 nghìn tỷ đồng một ngày, và dòng tiền có sự lan tỏa và cải thiện ở hầu hết các nhóm ngành. Thì nhìn vào bảng đánh giá xếp hạng của phòng phân tích chúng tôi về thanh khoản thị trường theo nhóm ngành, thì trong tuần vừa qua, mức thanh khoản của nhiều nhóm ngành đang ở mức cao trong 12 tuần, tức là ở trong vùng là 70-90%, cao nhất trong 12 tuần vừa qua. Còn so sánh với mức giao dịch bình quân so với tuần nghỉ trước lễ thì thanh khoản của một số nhóm ngành gần như là tăng gấp đôi. Ví dụ như là ngành tiện ích, ngân hàng hay là ngành dịch vụ tài chính. Còn đặc biệt là ngành dầu khí thì thanh khoản tăng tới 171% so với tuần trước đó. Điều này là cho thấy là tâm lý của thị trường đã có sự cải thiện đáng kể. Và chúng ta thấy, còn xét về nhóm cổ phiếu thì chúng ta thấy rằng là đà tăng của thị trường trong tuần vừa qua đến từ nhóm là ngân hàng nè, đặc biệt là tăng mạnh ở nhóm ngân hàng thương mại quốc doanh như là Vietcombank, BIDV và CTG, cũng như là ngành tiện ích và dầu khí, trong đó là nổi bật có gas, PVS và BLX. Và ngoài ra thì ngành bất động sản thì cũng có sự đóng góp tích cực của nhóm Vingroup như là Vic và Vinhome. Trong khi đó thì cái performance của một số cái cổ phiếu bất động sản khác thì cũng ngược lại thì duy trì cái xu hướng giảm. Thì đúng như Trắng nói là tâm điểm trong tuần vừa qua đó là nhóm cổ phiếu doanh nghiệp nhà nước, và với cái động lực chính là đến từ chính sách là từ nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước. Thì Hòa cho rằng là những cái kỳ vọng về chính sách này đang tạo câu chuyện cho nhóm cổ phiếu doanh nghiệp nhà nước, khi mà nghị quyết 79 như Hòa có nói ở phần đầu chương trình, đó là nó sẽ giúp tạo những cái hành lang pháp lý thông thoáng hơn để nâng cao hiệu quả quản trị cho các doanh nghiệp nhà nước, cũng như là định giá lại tài sản công. Và Hòa có liệt kê bảng danh sách của một số cái doanh nghiệp nhà nước mà niêm yết và đầu ngành. Thì câu hỏi đặt ra là liệu rằng là kỳ vọng về nhóm cổ phiếu doanh nghiệp nhà nước có tiếp tục cái đà tăng trưởng hay không, cũng như là cái đà tăng này có bền vững hay không. Thì Hòa cho rằng là cái nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước và kỳ vọng là sẽ tạo ra cái cơ chế linh hoạt cho các doanh nghiệp có vốn nhà nước trong việc là tái cấu trúc cũng như là mở rộng hợp tác đầu tư, từ đó là sẽ nâng cao hiệu quả và năng lực quản trị hơn nữa cho các doanh nghiệp này. Và Hòa kỳ vọng rằng là doanh nghiệp nhà nước sẽ có sự cải thiện và tăng tốc hơn nữa trong thời gian sắp tới. Và chúng tôi kỳ vọng tích cực vào các doanh nghiệp niêm yết vốn nhà nước trong năm 2026, khi mà các doanh nghiệp này là những doanh nghiệp đầu ngành và có những cái năng lực tài chính tốt, như là có nguồn tiền mặt dồi dào nè, cũng như là hiệu quả hoạt động kỳ vọng là sẽ tốt hơn. Vâng, sau khi nghe xong phần chia sẻ của chị Hòa thì có lẽ là chúng ta có thêm rất nhiều kỳ vọng trong thời gian tới, là doanh nghiệp nhà nước thì chỉ mới bắt đầu thôi giống quý vị. Nhưng mà Trắng và quý nhà đầu tư có lẽ là cũng đang có một cái thắc mắc muốn chị Hòa giải đáp hơn là hiện tại thị trường đã gần 1.900 điểm rồi và mức PE thì nó cũng đã vượt 18, thì có những cái rủi ro nào mà trong ngắn hạn này chị Hòa đánh giá là thị trường sẽ có những cái nhịp điều chỉnh hay không ạ? Thì cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì Hòa nghĩ rằng đây cũng là câu hỏi mà nhiều quý nhà đầu tư quan tâm. Thì như Hòa có nói ở số Max Talk, các số Max Talk trước, thì khi mà thanh khoản của thị trường cải thiện với cái ngưỡng là 3.000 tỷ đồng một phiên và có cái động lực tăng trưởng mới, thì chúng ta có kỳ vọng rằng là cái đà tăng của thị trường sẽ có thể tiếp tục được duy trì. Thì hiện tại thì các doanh nghiệp nhà nước niêm yết đang thu hút sự quan tâm,
cũng như là trong thời gian sắp tới thì trong thời gian từ giữa tới cuối tháng 1 thì cũng là cao điểm để công bố kết quả kinh doanh quý 4 2025. Thì kỳ vọng trong thời gian trong tuần tới, trong ngắn hạn thì dòng tiền của thị trường sẽ tiếp tục có sự phân hóa. Thì đúng là định mức hiện tại là 18 lần và cao hơn so với mức trung bình dài hạn là 17 lần, thì có thể sẽ khiến biến động thị trường tăng cao và có thể có sự rung lắc ở vùng đỉnh này. Tuy nhiên thì Hòa cho rằng là đây là một cơ hội, khi mà thị trường có sự rung lắc thì đây là cơ hội để chúng ta tái cơ cấu danh mục cũng như là phân bổ vào những nhóm ngành tiềm năng. Và một điểm quan trọng nữa đó là với cái tiềm năng, với cái triển vọng quý 4 tích cực thì kỳ vọng là định giá sẽ chiết khấu về vùng định giá hấp dẫn hơn, cũng như là nhà đầu tư có thể quan sát cũng như là theo dõi những cái yếu tố hỗ trợ thị trường như là cái nghị quyết 79 về phát triển kinh tế nhà nước, cũng như là giai đoạn cao điểm công bố kết quả kinh doanh quý 4 2025 và ngưỡng hỗ trợ quan trọng đó là vùng 1.780 điểm và đến 1.800 điểm. Vâng, cảm ơn phần chia sẻ rất hay của chị Hòa. Thì tiếp theo sẽ là phần trả lời câu hỏi đến từ quý nhà đầu tư. Nhưng mà trước đó thì mời quý vị cùng theo dõi một số sản phẩm chính do công ty cổ phần chứng khoán Vietnamnet Việt Nam cung cấp. Vâng, Tráng vừa nhận được một câu hỏi của quý nhà đầu tư gửi đến chị Hòa, đó là chị có cập nhật về triển vọng của ngành dầu khí ạ? Cảm ơn câu hỏi cũng như là sự quan tâm của quý nhà đầu tư đối với chương trình. Thì Hòa xin phép được chia sẻ một số cái điểm cập nhật cũng như là triển vọng của ngành dầu khí. Thì thứ nhất là về mặt cấu trúc ngành thì ngành dầu khí là đang trong cái quá trình chuyển dịch từ sang công nghiệp khí và LNG, khi mà có hàng loạt các dự án lớn như là Lobeo Môn, Cá Voi Xanh. Còn xét về phía nhu cầu thì việc triển khai các nhà máy điện khí đang được đẩy nhanh. Nổi bật là có việc mà PAO đang khánh thành nhà máy điện khí LNG Nhân Trạch 3 và 4 vào tháng 12 năm 2025. Còn đối với lợi nhuận ngành thì đối với ngành dầu khí thì đây là một ngành có tính chu kỳ cao và khá là nhạy cảm với biến động giá dầu thế giới. Tuy nhiên thì đối với Việt Nam thì cái mức độ biến động này phần nào nó cũng được giảm bớt nhờ vào cái cơ chế giá khí trong nước cũng như là cái quy định về biểu giá điện theo quy định, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp liên quan đến sản xuất điện khí. Còn xét về mặt pháp lý thì những cái pháp lý cũng như hành lang pháp lý của ngành dầu khí đang có những cái biến triển rất là khá là rõ ràng hơn, khi mà một số cái dự thảo nghị định mới về xăng dầu cũng như là luật dầu khí sửa đổi cũng như là cái nghị quyết 66.6 thì kỳ vọng là sẽ góp phần hoàn thiện hơn cái khung pháp lý cho ngành này. Và khi mà những cái quy định này được cải thiện cũng như là nhu cầu trong nước ổn định thì kỳ vọng là tiềm năng của ngành dầu khí trong dài hạn sẽ rất là khá là tiềm năng. Còn đối với cập nhật ngắn hạn thì trong cái sự kiện mà tuần đầu của năm 2026 thì cái sự kiện mà Mỹ tấn công Venezuela cũng như là bắt giữ tổng thống Venezuela thì mặc dù đây là một cái sự kiện căng thẳng địa chính trị có thể làm gia tăng cái lo ngại về giá dầu cũng như là cái nguồn ổn định về nguồn cung dầu thế giới, nhưng mà theo số liệu thì chúng ta thấy rằng là Venezuela nguồn cung dầu chỉ chiếm tầm khoảng 1% cái thị phần xuất khẩu dầu toàn cầu. Cho nên là Hà đánh giá rằng là cái sự việc này nó cũng không ảnh hưởng đáng kể gì đối với cái nguồn cung dầu trong thời gian sắp tới. Thì còn ngoài ra thì cái việc mà Mỹ đang xem xét để tăng đầu tư vào ngành dầu của Venezuela cũng có thể là sẽ làm
tăng cái nguồn cung dầu toàn cầu và từ đó là làm gây cái áp lực là sẽ làm giảm giá dầu về dài hạn. Thì đó là những cái thông tin cập nhật mà muốn chia sẻ đối với quý nhà đầu tư. Vâng, cảm ơn phần chia sẻ rất là hay của chị Hòa trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì Trắng xin được phép tóm tắt lại một số nội dung chính của buổi thảo luận. Thì đầu tiên là thị trường chứng khoán đầu năm chúng ta có một cái thông tin rất là tốt, đó là nghị quyết 79 về kinh tế nhà nước. Thì trên thực tế chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng cái khu vực kinh tế nhà nước này vốn dĩ là mang trong mình rất là nhiều những cái bất cập mang tính lịch sử. Thứ nhất là một cái cơ chế quản trị nó đậm chất hành chính, thì nó dẫn tới là một loạt những cái biến cố, đó là doanh nghiệp có thể phản ứng chậm hơn so với thị trường, cũng như là thiếu đi một cái động lực để tăng trưởng trong dài hạn. Và nhưng bên cạnh đó thì khi mà chúng ta có một cái nghị quyết 79 thì chúng ta đã tháo gỡ được rất là nhiều cái nút thắt về mặt thể chế, thì từ đó có thể giúp cho doanh nghiệp nhà nước bắt đầu một cái giai đoạn phát triển. Và đặc biệt hơn là doanh nghiệp nhà nước thì vốn dĩ đã có rất là nhiều những lợi thế nè, có thể kể đến như là về quy mô, về tài chính cũng như là những ưu tiên trong dự án, thì từ đó chúng ta có thể khẳng định rằng doanh nghiệp nhà nước sẽ một lần nữa thể hiện là cái vai trò dẫn dắt của mình trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa của Việt Nam. Từ đó sẽ đóng góp vào một cái công cuộc khác, gọi là khơi thông lại cái nguồn lực cũng như là tái định giá lại doanh nghiệp nhà nước trên sàn chứng khoán. Và song song với đó thì trong ngắn hạn thì thị trường chứng khoán của chúng ta đã gần mốc 1.900 điểm, cũng như là PE đạt mức 18, đã cao hơn trung bình dài hạn của thị trường. Thì điều này có thể quý nhà đầu tư phải lưu ý rằng có thể xuất hiện một cái nhịp điều chỉnh trong ngắn hạn, nhưng mà chúng tôi cũng cho rằng đây là nhịp điều chỉnh rất là lành mạnh và có những cơ hội mới cho quý nhà đầu tư. Những ai mà đã chưa có được danh mục ưng ý thì sẽ tiếp tục lựa chọn những doanh nghiệp. Và đương nhiên trong những số masterclass gần đây thì chúng tôi đã mang đến rất là nhiều những nhóm ngành được hưởng lợi mặt chính sách, và tiêu biểu nhất là ngành đầu tư công này, ngành dầu khí này, hay là những ngành liên quan tới hạ tầng cũng như là tiêu dùng bán lẻ, và đặc biệt trong số hôm nay đó là những doanh nghiệp về mặt nhà nước. Thì Trắng tin rằng là quý nhà đầu tư đã có được những cái thông tin và chắc chắn rằng sẽ hỗ trợ cho quý nhà đầu tư trong thời gian tới. Và chương trình Mastock Live do công ty cổ phần chứng khoán Vietnamset Việt Nam thực hiện đến đây xin được phép khép lại. Trắng và Chị Hòa xin chào và hẹn gặp lại.